Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ tin nha. Bạn rõ ràng thức tỉnh là sự nghiệp song sinh hiếm có một trong vạn người, nhưng bị mọi người cười nhạo, chỉ có thể trở thành công nhân chỉ vì bạn đã thức tỉnh những người thợ đất sét và thợ nổ. Tất cả đều là nghề nghiệp, nhưng họ không biết, bạn có thể kết hợp hoàn hảo hai nghề nghiệp, phát huy sức mạnh siêu nhiên. Giờ này, lễ thức tỉnh đang được tổ chức trên sân chơi của trường. Lý Tiêu, cậu không hề căng thẳng chút nào. Còn cười được nữa. Cậu biết gì chứ, con trai thích cười sẽ không xui xẻo. Chẳng lẽ cười một cái là có thể thức tỉnh nghề nghiệp chiến đấu? Đúng vậy, mau cười cho ông xem nào. Này này. Trương Đại cuộc sống nghề nghiệp nấu à? Tư Chí cuộc sống nghề nghiệp thợ bánh mì. Tiếp theo, Trương Tiểu Hoa liên tục kiểm tra 5 đến 6 bạn học. Không có nghề nghiệp chiến đấu nào xuất hiện, nhóm học sinh này thật là tệ. Trương Tiểu Hoa thức tỉnh nghề chiến đấu. Phong thái tích cực khá tốt. Tiếp theo, Tiêu ca. Sau này anh sẽ là anh trai của em. Con trai thích cười may mắn của Nhiên không quá tệ. Tiểu Hoa đều nói rồi, nghe lời anh sẽ không sai. Tiếp theo, hãy xem và học hỏi. Xem anh trai thức tỉnh như thế nào. Tay nắm nhật nguyệt và hái sao trời. Thế gian không ai bằng ta. Nghề nghiệp sinh hoạt, thợ làm đất sét. Chỉ có thế này thôi sao? Con tưởng giỏi lắm. Hóa ra là một thợ làm đất sét, không bằng người đầu bếp trước kia. Đầu bếp ít nhất cũng có thể nấu ăn ở nhà. Làm ra vẻ ghê gớm lắm, kết quả cũng là người bình thường. Xuống đi. Thầy giáo, thử lại lần nữa đi ạ. Biết đâu còn có bất ngờ. Có thể có bất ngờ gì chứ? Thử xem, thầy thử xem. Thầy Mục bất đắc dĩ, chỉ còn cách giải phóng thêm một kỹ năng nữa. Giây tiếp theo, thầy Mục mở to mắt. Hai nghề, lại xuất hiện hai nghề. Trên thế giới không có quá 10 người làm việc đôi. Nhưng khi thầy Mục nhìn thấy nghề nghiệp thứ hai, hoàn toàn im lặng. Nghề đôi có chút thú vị, nhưng không nhiều. Cái thứ hai em thức tỉnh cũng là nghề nghiệp sinh hoạt. Thợ nổ, khuyên em nên vào một trường đại học kỹ thuật. Sau này cũng có thể tìm một công việc tốt. Lý Tiêu chán nản từ pháp trận đi ra, trở lại đội ngũ. Tôi cũng là một người xuyên không. Thật sự chỉ có thể trở thành thành viên của xã hội ốc vít sao? Lý ca, đừng buồn nữa. Sau này em sẽ chăm sóc anh. Đây là cậu nói đó. Lý Tiêu nở một nụ cười. Trái tim ấm áp, nhưng tình cảm này có thể duy trì được bao lâu? Sau đó Lý Tiêu mở bảng thông tin. Họ tên Lý Tiêu, thợ đất sét chuyên nghiệp. Chất nổ cấp 1. Thiên phú nhất thể song hồn đã tự động thích ứng. Bạn có thể kết hợp chất nổ vào mô hình đất sét, chế tạo bom đất sét đặc biệt, đất sét thành thạo sơ cấp. Sử dụng đất sét để làm mô hình đất sét. Bùng nổ thành thạo sơ cấp. Sử dụng bột thuốc để tạo ra chất nổ si sơ cấp. Sau nghề nghiệp sinh hoạt của tôi, sau khi được ban phước bởi tài năng, có thể chế tạo bom đất sét, chắc cũng có thể so sánh với nghề chiến đấu rồi. Nửa tiếng nữa, lễ thức tỉnh kết thúc. Lớp 2 năm 3 thức tỉnh 10 nghề chiến đấu, 15 nghề nghiệp chuyên sâu, những người khác đều là nghề nghiệp sinh hoạt. Tốt nhất là thánh kỵ sĩ của Trương Tiểu Hoa. Các bạn, lời khuyên về nghề nghiệp sinh hoạt, mọi người ra xã hội sớm hơn, hỗ trợ gia đình, tăng cường nghề nghiệp có thể thi đại học bình thường. Nghề nghiệp chiến đấu có thể thi vào học viện chiến đấu chuyên nghiệp để học thêm, nhưng muốn vào học viện chiến đấu chuyên nghiệp, tôi cần 2 người lên cấp 10 trong vòng 2 tháng. Sau đó thống nhất vào bí cảnh kiểm tra, theo đánh giá bí mật. Hiệu trưởng trường cao đẳng Lão Nguyên vừa nói xong, có rất nhiều bạn học đi mời Trương Tiểu Hoa. Hy vọng hợp tác với cậu ấy để nâng cấp không? Tôi sẽ đưa anh em tôi lên cấp. Tiểu Hoa, sau này cậu sẽ biết. Làm anh em với tôi sẽ đưa cậu đứng trên đỉnh cao. Lý ca, đây là anh nói đó, em tin anh. Trên đỉnh thế giới có anh thì có em. Trương Tiểu Hoa điên rồi, đây không phải là ngu ngốc sao? Mang theo một gánh nặng, nếu không lên được cấp 10, nhưng lại bỏ lỡ kỳ thi rồi. Lý Tiêu về đến nhà, không thể chờ đợi để vào phòng của chị gái, xem đất sét của chị ấy. Tôi xem thử. Lý Tiêu lấy ra 3 phần đất sét trắng sơ cấp từ ba lô. Sử dụng kỹ năng đất sét thành thạo bắt chước con chó con trên bà, chế tạo mô hình thất bại. Thiếu kỹ năng. Được rồi, tôi nghĩ nhiều quá, xem ra chỉ có trình độ kỹ năng càng cao để tạo ra những thứ càng phức tạp. Ngay lúc này, chị gái Lý Uy Vũ vào phòng. Tiểu Tiêu, em xưa nay luôn coi thường đồ đất sét của chị. Sao hôm nay đột nhiên có hứng thú? Em đột nhiên thấy mấy con búp bê đất sét của chị khá đáng yêu. Lý Uy Vũ nhíu mày, có linh cảm không tốt. Một tin tốt, một tin xấu. Nghe cái nào trước? Nghe tin tốt đi. Em thức tỉnh 2 nghề. Cái gì? Sau nghề nghiệp, đó là sự tồn tại của thần linh. Không ngờ em lại may mắn như vậy. Tin xấu là thức tỉnh phải xong nghề nghiệp sinh hoạt. Viên. Chị à, chị là con gái sao lại nói tục thế? Cái gì mà xong nghề nghiệp?
Cái đầu tiên là thợ đất sét. Chị luôn nghi ngờ em là được nhặt. Bây giờ xem ra em của Nhiên là em trai của chị. Tiết kiệm bị xét nghiệm chị mới là người được nhặt phải không? Đừng nói nhảm nữa, cái kia thì sao? Thợ nổ không tệ. Chị gái cố gắng hết sức để đưa em vào trường đại học kỹ thuật, sau này là một thợ nổ bom an toàn cũng được. Chị ơi, em không muốn làm thợ nổ, em muốn giúp chị trở thành một thợ đất sét. Em là thợ đất sét gì vậy? Làm thợ nổ không tốt sao? Lương cũng cao. Chị ơi, em sợ bom. Người ta sợ. Lý Uy Vũ suy nghĩ rất lâu vẫn đưa tay ra. Chào mừng em đến với xưởng làm búp bê đất sét Uy Vũ. Chúng ta cùng nhau phát chi. Sáng tạo rực rỡ. Cho em một chút tài liệu để em có thể nâng cao trình độ kỹ năng. Gợi ý, Lý Uy Vũ giao cho bạn đất sét sơ cấp màu trắng. 999 bản, tổng cộng 4 chồng. Chi phí sinh hoạt đã tiêu xong rồi, cho một chút chi phí Mặc dù đã tốt nghiệp nhưng chưa bắt đầu kiếm tiền. Chỉ có thể sống qua ngày. Những ngày nhịn nhục khi cơm đến tay. Thông tin giao dịch, Lý Uy Vũ tặng bạn tiền đồng, 5.000 đồng, của Nhiên là chị ruột. Rõ ràng là không có nhiều tiền, nhưng vẫn rất hào phóng với em. Sau khi có tia, Lý Tiêu đã mua 100 gói bột nổ xi với giá 3.000 đồng. Bắt đầu cố gắng một lần nữa để nâng cao bom đất sét. Sản xuất thành công, nhận hàng. Quả bom đất sét hình bầu dục. Sau khi gây rung động sẽ phát nổ. Gây sát thương, bạn đã tạo thành công một sản phẩm hiệu quả hoàn toàn mới. Có thể tự đặt tên hoặc tự động đặt tên bằng hệ thống. Thành công rồi, nhưng cái tên mà hệ thống đưa ra quá khó nghe. Đổi thành C1 của đậu này. Được rồi, xác định công thức rồi. Lý Tiêu bắt đầu không ngừng sản xuất, mức độ thành thạo tăng lên. 1 tiếng nữa, Lý Tiêu đã làm 30 viên bột nổ. Chỉ còn lại 30 gói. Sản xuất thất bại, tinh thần không đủ. Xem ra sau này nâng cấp, đầu tiên phải nâng cao tinh thần. Đi ngủ thôi. Mưa rơi, mời bạn trở thành nhân viên cửa hàng búp bê đất sét Uy Vũ. Có quyền hạn đăng bán sản phẩm. Có chấp nhận hay không? Cái gì? Em trai làm nhân viên cửa hàng thôi sao? Lý Tiêu liếc nhìn thông tin cửa hàng. Cửa hàng này chỉ là một cửa hàng 1 sao. Chị gái dựa vào cửa hàng này để nuôi 2 người họ. Cho bạn đi học. Doanh thu tháng trước chỉ có 4.000 đồng. Không bao gồm chi phí thu nhập ước tính 2.000 đồng. Lý Tiêu tải lên một sản phẩm C1 của đậu này. Giá 1.000 đồng. Lúc này, Lý Uy Vũ nhận được thông tin cửa hàng. Thứ này có ai mua không? Thậm chí còn niêm yết giá 1.000 đồng. Tại sao em không đặt giá 10.000? Mấy con búp bê đất sét tỉ mỉ cũng mới bán được 100-200 đồng. Không được, vẫn là cắn răng. Nuôi nó học đại học kỹ thuật làm thợ nổ. Ngày hôm sau ở cổng thành Nam Giang Thành, nhiều người ở đây đang ra khỏi thành phố. Cũng có rất nhiều người đang kêu gọi thành lập đội. Ban Hoa Phương, Nhu Nhu nhìn thấy Trương Tiểu Hoa, mời Trương Tiểu Hoa, trùng hợp như vậy. Cùng nhau hợp tác nhé. Hợp đội, được thôi, nhưng mang theo anh em tôi. Đội của chúng tôi đã có 4 người rồi. Chỉ thiếu 1. Nếu không thì cậu đến đi. Hiện tại đội chỉ có 3 người. Nhưng Phương Nhu Nhu biết Lý Tiêu là nghề nghiệp sinh hoạt, cho nên không muốn mang theo gánh nặng. Vậy bỏ đi, một nghề nghiệp sinh hoạt cũng đến góp vui. Chỉ là muốn lợi dụng anh em của cậu ta thôi. Nghề nghiệp cuộc sống bị người ta kéo một cấp mất 10.000 điểm chia tiền. Trương Tiểu Hoa cũng ngu ngốc. Gánh nặng như vậy sẽ chỉ làm chậm trễ mình thôi. Các người nói gì? Quên đi, cháu cắn cậu một cái. Cậu còn có thể cắn lại một cái sao? Rất hợp lý. Lý Tiêu gửi lời mời thành lập đội cho Trương Tiểu Hoa. Đội hình thành công, đội trưởng, sao biển lớn, thành viên, một đóa hoa nhỏ màu đỏ. Số lượng đội hiện tại là 2, chia sẻ kinh nghiệm 50%, chế độ phân phối chiến lợi phẩm được phân bổ ngẫu ni. Chỉ có 2 người. Người hoang dã không phải là trò trẻ con. Mỗi năm có vô số người mới chớt bên ngoài. Đánh được thì đánh không được thì chạy, yên tâm đi. Hãy cẩn thận. Không ai quan tâm đến bạn khi bạn ra khỏi thành phố. 2 người đi ra ngoài thành Bình Minh chiếu rọi thảo nguyên. Đây là nơi dành cho người mới tập la. Mục tiêu của họ là Si-Lam yếu nhất. Nhưng có rất nhiều phụ nữ. Mỗi đội canh giữ một điểm quái, không cho người khác qua. Lý Tiêu và Trương Tiểu Hoa chỉ có thể đi sâu vào bên trong. Cuối cùng cũng tìm thấy một con Si-Lam bị bỏ lại. Cùng nhau rớt nó. Anh không có trang bị và không có kỹ năng chiến đấu. Làm sao mà đánh? Tôi có hàng khủng đấy. Cái gì? Lấy ra dọa, sợ chết khiếp. Xem ngạc nhiên không? Ngạc nhiên không? Anh ơi, anh lấy nó ở đâu vậy? Anh trai, Si-Lam đến xử bọn mình rồi. Lùi lại phía sau tôi, để tôi lo. Tấn công nhanh Si-Lam, kinh nghiệm tăng, nhận được nguyên liệu, 2 phần nước mũi xanh. Mà nó, anh ơi, cái của này của anh nổ được đấy. Làm sao anh làm được? Đừng quên, anh là song nghề nghiệp đấy. Trương Tiểu Hoa đột nhiên hồi phục tinh thần. Nhìn anh cười như nhìn thần. Anh trai đưa em lên đỉnh cao rồi. Yên tâm đi, cậu đã vượt qua được thử thách của tôi rồi. Anh ơi, đừng giả vờ nữa. Tiếng nổ đã thu hút một con Si-Lam từ phía xa chạy tới. Đừng ra tay, xem sức mạnh của tôi đi.
Si Lam mạnh mẽ phát động tấn công vào Trương Tiểu Hoa. Trương Tiểu Hoa phát động kỹ năng chặn thành công ngã xuống. Sau đó sử dụng kỹ năng búa đập vào đầu nhỏ của Si Lam, gây 2 điểm sát thương. Nhưng Si Lam có 100 máu. Cứ như vậy, cậu đánh tôi đỡ, lặp đi lặp lại 15 lần. Cuối cùng cũng nghiền nát Si Lam đến chết. TNT hết cả lên. Tiểu ca, so với anh, em cảm giác em là phế vật. Tôi nghĩ, chúng ta có thể thử đánh quái vật mạnh hơn. Có lý, triệu hồi sư cấp 45. Đội trưởng đội Hồng Liên, Lâm Vãn Tình. Cửa hàng búp bê đất sét này không tệ nhỉ. Cái này nằm ở cửa hàng nhỏ làm bằng tay không tệ sao? Sao trước đây không phát hiện ra? Sau đó cô ta chi 50.000 đồng, trực tiếp làm trống toàn bộ cửa hàng. Hình như có một thứ gì đó kỳ lạ lọt vào. Một quả đậu nảy si một mới, người chế tạo, sao biển lớn. Tác dụng, gây chấn động, sẽ có một vụ nổ gây thiệt hại. Cái này là bom mà. Lâm Vãn Tình lập tức triệu hồi thú cưới của mình, bay vào tự ni. Hầu hết trong số này là quái vật hoang dã cấp 10. Công cụ này nên sử dụng như thế nào? Ném pháo là phải ném vào người nó sao? Kinh nghiệm cộng 1 có được vật liệu Jungle Burly. Rất trong nháy mắt, không phân biệt nghề nghiệp, các mặt hàng có thể gây sát thương bất kể cấp độ. Thật tuyệt vời. Lâm Vãn Tình xem lịch sử giao dịch, má ơi, rẻ quá, vậy mà chỉ bán 1.000 đồng. Đồ tốt đấy, nếu có thể lấy thêm một chút. Ngay cả khi tôi vào phó bản tiếp theo cũng có tác dụng rất lớn. Nhưng bên ngoài, căn bản không có lưu truyền loại đồ tốt như vậy. Chẳng lẽ là độc quyền của cửa hàng nhỏ Uy Vũ? Đây là một thứ tốt. Chờ lần sau nó lên kệ rồi lại mua. Đông cò buổi sáng, trên đường đi, Lý Tiêu gặp bao nhiêu là cho nổ bấy nhiêu. Quả bom này của anh mạnh đến mức nào? Tại sao số lượng thiệt hại đều không nhìn thấy? Trực tiếp thành 10 mấy rồi. Tôi cũng không rõ lắm. Chắc chỉ có quái vật mới có thể chống lại một đòn. Để xem số lượng thiệt hại. Lý Tiêu lại cho nổ một quả bom, giải quyết một con quái vật cấp 5, nâng cấp, tăng cấp, nhận 5 điểm thuộc tính. Tự do phân phối. Lý Tiêu suy nghĩ một chút hệ thống rồi tăng 1 điểm thể chất, 1 điểm nhanh nhẹ, 3 điểm tinh thờ. Sau khi Trương Tiểu Hoa nâng cấp thì chọn tăng 2 lực, điểm 3 thể chất. Anh ơi, vốn dĩ nói là em dẫn anh lên cấp, kết quả lại đảo ngược rồi. Bình thường, đội 5 người sẽ mất 1 ngày để lên cấp 2. Và họ được thăng lên cấp 2 chỉ trong 1 giờ. Xin lỗi, chúng ta lại đi đánh điểm ghê gớm thật. Ở đây không đủ, hơi lãng phí đạn đại bác của tôi. Còn bao nhiêu quả bom như vậy? Chỉ còn 15 viên. Tất cả đều do anh làm phải không? Bao nhiêu tiền một phát? Cần tiêu thụ 1 đất sét, 2 bột nổ. Đất sét rẻ hơn 2 đồng một cái. Đắt là bột nổ, một gói 30 đồng. Chuyện nhỏ, chúng ta đi đánh thứ lợi hại hơn đi. Hơi đắt. Vật liệu chúng ta đánh trên đường đi. Nước mũi xanh hay gì đó. Tổng cộng có thể không bán được 1 đồng xu nào. Hãy tiết kiệm một chút, để em đánh quái đi. Đây là khoản đầu tư cần thiết, mở mang tầm mắt chút. Chờ chúng ta đẳng cấp cao hơn đi vượt phó bản cao cấp. Còn sợ không có bản lĩnh sao? Cũng đúng. Nhưng những gì cậu nói cũng không phải là không có lý. Có thể tiết kiệm, như vậy bây giờ cậu đã lên cấp 2 rồi, trở nên không sợ đánh nữa. Cậu đi kéo quái vật lại với nhau, tôi cùng lúc cho nổ bom, ý hay đấy Tiêu ca. Quyền hành pháp của hai anh em rất mạnh, làm đi. Trương Tiểu Hoa cầm khiên bắt đầu đi tìm quái vật cấp 5. Loại quái vật này lượng máu 250, kỹ năng là va chạm, may mà đỡ đòn của thánh kỵ sĩ phát huy tác dụng lớn. Lại đây. Rớt lợn rừng, nhận được nguyên liệu 2 phần lông lợn rừng. Kinh nghiệm cộng 160, sau nhiều lần lặp lại như vậy, hai người lại nâng cấp. Sau khi thêm điểm, lại mở bảng thuộc tính để xem. Tên, Lý Tiêu, nghề nghiệp, thợ làm đất sét, thợ nổ, sức mạnh 4, nhanh nhẹn 7, tinh thần 10, thể chất 7. Cấp 3 rồi ha ha. Vậy thì về trước đi, kho thuốc súng của tôi cũng trống rỗng. Hai người theo bản đồ trở về. Đột nhiên một ánh sáng trắng từ trên trời giáng xuống, chiếu sáng trên mặt đất. Tôi không nghĩ nó được viết trong sách. Phó bản ngẫu nhiên ngoài trời sao? Thật sự có thể là phó bản C5, loại phó bản ngẫu nhiên 1L. Đề nghị cấp 5, đề nghị số người 5. Độ khó hơi cao. Đề nghị đội 5 người cấp 5. Không vào hang hổ thì không bắt được hổ. Nhưng anh hết thuốc nổ rồi. Tôi có thể tạo ra nó ngay tại chỗ. Thế là Lý Tiêu ngồi trên mặt đất, chuẩn bị bắt đầu làm bột nổ. Còn 30 gói, rất nhanh Lý Tiêu làm ra 15 quả đậu nảy C1. Sau đó lại đến cửa hàng giao dịch, dùng số tiền còn lại là 66 gói bột nổ, làm ra 33 quả đậu nảy C1. Tôi đã làm 66 cái rồi, hay là làm thêm 34 quả nữa cho tròn trăm. Không có tiền mua bột nổ. Thông tin giao dịch tặng bạn một bông hoa nhỏ màu đỏ, tặng cho bạn 5.000 đồng. Ở đâu ra vậy? 2 tháng chi phí sinh hoạt đều dồn lên anh rồi. Cái thằng nhóc này đúng là biết vét sạch. Lý Tiêu lại bỏ ra 3.000 đồng để mua 100 gói bột nổ, tạo ra 34 cái, đủ 100 cái. Bước vào phó bản. Đúng lúc đó một đội chạy tới. Đáng tiếc,
Phó bản ngẫu nhiên là mới ở thảo nguyên bình minh này. Khả năng cao là bên trong vườn si lam, bên trong có rất nhiều sim. Mặc dù là quái cấp 1, nhưng nhiều kinh nghiệm, nếu có thể vào phó bản ngẫu nhiên đó, một hơi có thể đưa chúng ta lên cấp 5. Anh ơi, anh đưa chúng em lên cấp đã rất hài lòng rồi. Cảm ơn anh. Hóa ra Phương Nhu Nhu dựa vào ngoại hình đã quyến rũ được một pháp sư cấp 12. Vậy hôm nay thôi đi, về đi, trời tối rồi. Cảm ơn anh trai, ngày mai gặp nhé. Phương Nhu Nhu nói xong, liền lén thêm pháp sư này làm bạn. Anh trai tối nay cùng nhau ăn cơm nhé. Cô ta định trước tiên giữ chân pháp sư này, sau đó vứt bỏ hai người cùng đội. Ngày mai một mình cùng pháp sư đi ra nâng cấp, hiệu quả cao hơn. Lúc này trong vườn si lam xuất hiện thành từng đống. Nếu là đội ngũ cấp 5 bình thường, chắc cũng không dám đối phó quá nhiều cùng một lúc. Cần dụ quái ra từng đợt để tiêu diệt. Đối với Lý Tiêu, đơn giản là nâng cấp thiên đường, ném bom xi một của pháo rơi xuống, trực tiếp nổ tung một đám. Rất nhanh hai người cùng nhau thuận lợi thăng lên cấp 6. Tên Lý Tiêu. Nghề nghiệp, thợ làm đất sét, thợ nổ, cấp 6, sức mạnh 4, nhanh nhẹn 10, tinh thần 19, thể chất 10. Mau nhìn con quái cuối cùng kìa. Ba si của si lam, trùng của phó bà. Đó là một si lam khổng lồ đang ngủ, cao bằng 1 tầng. Vua si lam. Tình anh cấp 10, lượng máu 10.000, kỹ năng, xung kích, phân liệt, tự hồi phục. Si lam này có kỹ năng phân liệt. Chúng ta nếu một đòn không rớt được thì phiền phức rồi. Có thể chia nhiều ra. Ngoài ra còn có chức năng tự hồi phục. Vậy thì toàn bộ hỏa lực. Thế nào là toàn bộ hỏa lực? Lý Tiêu trực tiếp lấy ra 20 của pháo nòng súng còn lại. Cậu 10 cái, tôi 10 cái. Chúng ta cùng nhau ném. Cũng được đấy. Nếu không chốt thì sao? Không nổ thì chạy trước. Vậy là xong rồi. 20 con số sát thương không ngừng nhảy lên, nhưng tổng lượng máu của vua Si Lam chỉ có 10.000. Nói cách khác, 5 quả bom là đủ. FM, sát thương hoàn toàn vượt quá rồi. Một cái trị giá 64 đồng. Quá mạnh. Quả bom này đã gây ra 2.500 sát thương. Rất quái vật ưu tú vua Si Lam. Kinh nghiệm cộng 6,0, lấy thiết bị màu xanh lá cây, vương miện Si Lam, cấp độ tăng thêm 5 điểm thuộc tính. Tự do phân phối, đã thông qua vườn Si Lam rồi. Mất 30 phút 14 giây để có được đánh giá AC. Hộp vàng thưởng. Hai người cùng lúc đạt cấp 7. Điều này chỉ mất 1 ngày. Này, tôi còn có một bộ trang phục nữa. Vương miện vua Si Lam hiếm đến màu xanh lá. Trang sức. Cấp trang bị 5. Yêu cầu trang bị không có. Thông tin cơ bản, phòng thủ vật lý cộng 10. Tinh thần cộng 10. Thể chất bằng 10. Hiệu quả, khi bị tấn công vật lý sẽ giảm một lượng sát thương nhất định. Đồ tốt đấy. Tiểu cực phẩm, tiếp theo sẽ mở dương kho báu vàng rồi. Kho báu vàng gì chứ? Không phải là dương kho báu bạc sao? Hai người nói chuyện một hồi mới phát hiện được dương kho báu khác nhau. Con đường giữa người với người là không thể sao chép. Hãy nhớ đi trên con đường của cuộc đời mình. Ngay cả khi bị thương khắp người, cũng phải cười trải nghiệm hương vị này. Ha ha ha, cậu cười còn xấu hơn cả ma. Trương Tiểu Hoa mở dương kho báu bạc, nhận một viên ngọc lục bảo sơ cấp. Khảm vào trang bị có thể tăng 30 thể lực. Đặt ở cửa hàng giao dịch bán 10.000 không thành vấn đề. Lý Tiêu cũng mở dương vàng. Sách kỹ năng, thuật thánh quang cao cấp, cấp học 20. Yêu cầu học, thuật thánh quang đầy cấp. Hiệu quả, kỹ năng hồi phục đơn thể mạnh mẽ, khôi phục trạng thái số lượng lớn, gây thiệt hại lớn cho xác sống. Nếu thứ này bán ra, chắc là có thể bán được giá rất cao. Tôi sợ phải mất hàng trăm ngàn đồng. Lý Tiêu yên lặng nhìn về phía Trương Tiểu Hoa. Chết tiệt, sao cậu may thế? Đây là cái gì vậy? EP một đống. Đây đặc biệt là thánh quang thuật cao cấp, một trong những kỹ năng độc quyền của các hiệp sĩ và linh mục. Tôi nói cho cậu biết, nếu hôm nay cậu không vượt qua bài kiểm tra. Cha nuôi. Cha nuôi. Lý Tiêu nhìn thấy đối phương không ngừng hô cha nuôi, trong lòng hơi cân bằng một chút. Sau khi rời khỏi phó bả, hai người còn lại hướng về phía Giang Thành. Ai về nhà nấy, ai tìm mẹ nấy. Lý Tiêu về đến nhà, chị gái Lý Uy Vũ đã làm đầy một bàn thức ăn rồi. Tôi lau mũ trò chơi thực tế ảo. Đây là công nghệ cao mới nhất. Người làm nghề sinh hỏa có thể tận hưởng niềm vui của nghề chiến đấu bên trong. Ngoài ra, nghe nói còn có trò chơi tình yêu đặc biệt. Chị cướp à? Không thể nhổ ngà voi ra khỏi miệng chó. Đoán xem chuyện gì đã xảy ra hôm nay. Chuyện gì đã xảy ra? Hôm nay có một khoản tiền lớn đặt đất sét trong cửa hàng của chúng ta. Tất cả đều mua hết rồi. 50.000. Lập tức kiếm được hơn 30.000 đồng. Bao gồm cả con nòng nọc bị hỏng mà em nặn. Chắc là không chú ý. Mua vào lô Âu. Cái gì gọi là nòng nọc hỏng? Đó là bom đất sét đó. Lý Tiêu vừa muốn mở hộp đóng gói mũ bảo hiểm ảo. Ê đừng mở ra. Hứa với chị một việc mới được mở ra. Gì? Em phải hứa với chị gái là sẽ tiếp tục học đại học kỹ thuật. Sau này làm công việc thợ nổ được không? Vậy không được.
Em chỉ muốn làm thợ làm đất sét thôi. Em không có tài năng nào ở lĩnh vực đó. Đồ Em làm không thể có người mua được. Người đó bị mù à? Chúng ta đặt cược xem có dám không? Nếu đồ của em có thể bán được, sau này đừng nhắc đến chuyện này nữa. Ok không? Được. Ăn cơm trước đi rồi tính. Lý Tiêu cầm mũ ảo nhanh chóng chạy về phòng. Thông tin giao dịch. Tặng cho bạn 1.000 đồng, được thôi. Đây là 1.000 đồng tôi kiếm được. Chị ơi, bán hàng thật tốt. Mua 100 gói bột nổ với giá 5.000 đồng. 1 tiếng nữa, lại làm 50 cái của pháo nòng súng C1. Lên kệ 10 cái thử xem. Vậy, Lý Tiêu lại cho lên kệ 10 của pháo nòng súng C1. Giá đề cập đến 2.000 đồng. Sau đó mang theo mũ bảo hiểm chơi trò chơi tình yêu bí ưa. Trường cao đẳng chiến đấu cao phố Trung Châu, trường cao đẳng Long Hồ. Lâm Vãn Tình mở cửa hàng giao dịch, tìm đến quầy bán đồ thủ công. Pháo nòng súng C1 đã được lên kệ 10 cái, giá tăng lên 2.000 đồng. Nhưng vẫn rất rẻ. Mua, nếu mỗi lần tôi đều đen thứ này, ngay lập tức mua hết. Vậy thì tôi là người duy nhất biết bí mật này. Mà Lý Uy Vũ bên này nhìn thấy tin bán hàng, lập tức lao vào phòng Lý Tiêu. Sao vậy? Sao mặt mày yếu thế? Có không? Không nói cái này nữa. Chúng ta giàu rồi, đống đồ rác rưởi em làm lại bị tên ngốc nhiều oán khí kia mua nữa. Trả 20.000. Cái gì rách nát? Tên ngốc gì chứ? Rốt cuộc chị có xem rõ sản phẩm em cho lên kệ không? Không phải chỉ là nòng nọc đất sét sao? Cái đó của em có thể rớt trong vài giây. Bom đất sét cho quái vật dưới cấp 10. Chúa ơi, em là thiên tài. Hợp nhất hai nghề nghiệp sinh hoạt, tạo ra một cái gì đó hoàn toàn mới. Thật là cao tay. Sau này chúng ta thật sự có thể phát chi. Chị ơi, em không muốn chỉ là người làm thuốc nổ. Em muốn thi vào học viện chiến đấu. Em sẽ chiến đấu. Nhưng dù sao em cũng chỉ là một nghề sinh hoạt, không có kỹ năng chiến đấu. Kỹ năng độc quyền của thợ đất sét cấp 10 là thao tác đất sét, điều khiển đất sét. Em nghĩ lúc đó em sẽ có khả năng chiến đấu. Kỹ năng độc quyền của bậc thầy đất sét cấp 10 là điều khiển đất sét. Kỹ năng độc quyền cấp 20 là tạo ra các đặc tính của đất sét, phối hợp với bom có lẽ thật sự có thể chiến đấu. Còn cấp 30, vẫn chưa có thợ làm đất sét nào lên được cấp 30. Có lẽ em có thể, vậy thì hãy cố gắng vì lý tưởng của mình đi. Chị gái hoàn toàn ủng hộ em phía sau. Cảm ơn chị, em nhất định sẽ không làm chị thất vọng. Hy vọng em ngủ sớm nghỉ ngơi. Thông tin giao dịch, Lý Uy Vũ tặng bạn 20.000 đồng. Ngày hôm sau, Lý Tiêu dẫn theo chị gái của mình cùng nhau nâng cấp nhé. Đây là Silam sao? Dễ thương quá. Chị ơi, Silam có dễ thương không? Giống như một cục nước mũi màu xanh lá cây. Chị không hiểu đâu. Lấy bom, chờ Trương Tiểu Hoa tiếp theo dẫn quái vật đến đây thì chị sẽ ném nó. 3 người đi một đường. Trương Tiểu Hoa không ngừng gọi Lý Uy Vũ ném bom. Sớm một ngày trôi qua, chị gái trực tiếp thăng lên cấp 3. Ngày mai tiếp tục. Chị gái có chút ngại ngùng, hai người bận rộn một ngày mà không thể nâng cấp. Lý Tiêu vẫn khỏe, chỉ sợ làm chậm trễ người ta. Trương Tiểu Hoa. Chị Uy Vũ, chị là chị của Lý Tiêu. Lý Tiêu là anh em của em, vậy chị là chị gái của em, đừng xấu hổ. Mơ đẹp thật đấy. Một đám người cười nói. Quan hệ cũng ngày càng tốt hơn, như vậy trong ngày cùng nhau nâng cấp ở vùng hoang dã, làm cho Lý Uy Vũ cảm thấy rất vui vẻ. Mỗi ngày sau khi về nhà, Lý Tiêu sẽ cho lên loại pháo nòng súng C1, lập tức bị người thần bí kia mua hết. Rất nhanh, 5 ngày trôi qua, cấp bậc của Lý Uy Vũ cuối cùng cũng được nâng lên cấp 7. 3 người tương đương với cùng cấp bậc rồi chị ơi. Cái trang bị này chị đeo đi. Vương miện Si-5 này là trang bị hiếm, đừng từ chối. Giờ mọi người đã lên cấp 7 rồi. Em thương lượng với Trương Tiểu Hoa, đến lúc đi tìm heo rừng nâng cấp rồi. Bên kia nguy hiểm hơn, vì vậy chị phải mang theo. Được. Chị Uy Vũ, chị đẹp quá. Nếu chị là một chuyên gia chiến đấu, phải là sự tồn tại của 4.000 tỷ ánh sáng. Nhưng em không. Đừng bao giờ nghĩ rằng tôi coi cậu như một người anh em. Cậu vậy mà lại muốn làm anh rể của tôi. Sau đó 3 người đến rừng lợn rừng, gặp phải quái vật hoang dã là một phát pháo rơi. Trong vòng nửa ngày đã rớt hơn 100 con lợn rừng. Rừng lợn rừng, một pháp sư liên tục dùng sét thuật chém lợn rừng. Mà một người khác rõ ràng là Phương Nhu Nhu. Đột nhiên một con lợn rừng răng nanh xuất ha, đặt hai người vào nguy hiểm. Vua lợn rừng răng nanh là quái vật ưu tú cấp 10, rất nguy hiểm. Điền ca phải làm sao đây? Hôm nay sợ là xui xẻo rồi. Tôi là pháp sư, không thể chống lại quái vật ưu tú cùng cấp. Khoảnh khắc cuối cùng của Nhu Nhu. Anh muốn nắm tay em. Được không? Cứu. Có ai không? Cô ta không muốn chết ở đây với một tên khốn. Bên kia, 3 người Lý Tiêu nghe thấy tiếng kêu cứu. Có người kêu cứu. Đi xem đi. Đừng vội, chúng ta từ từ đi qua. Đó không phải là Phương Nhu Nhu sao? Tại sao cô ta lại đến rừng lợn rừng? Cứu sao? Chờ họ đánh nhau với Basi. Chúng ta sẽ đi giải quyết. Anh hùng tương kiến bất đồng đạo. Pháp sư cấp 10 và mục sư cấp 7 ít nhiều cũng gây được một chút sát thương cho vua heo rừng. Làm sao có thể thấy chết không cứu được? Đó là hai sinh mệnh sống. Chị Uy Vũ, chị nói đúng. Mẹ kiếp, rốt cuộc ai mới là đại ca của cậu vậy? Thánh quang thuật.
Cảm ơn, Pháp sư Điền Chí Vĩ nhìn với ánh mắt biết ơn. Đây không phải trò chơi, chớt thì thật sự không còn nữa. Phải, họ chỉ là hai người mới. Một trong số đó là nghề nghiệp sinh hoạt, không thể đánh bại Ba Si. Vẫn là chuồn đi. Pháp sư lùi lại, để tôi cho cậu ta biết tay. Thánh kỵ sĩ lên trước đi. Cảm ơn Pháp sư. Điền Chí Vĩ vội vàng lùi lại bên cạnh Phương Nhu Nhu, để anh ấy điều trị một chút. Đi thôi. Đi nào. Đi thôi, người này là thánh kỵ sĩ, người bên kia chỉ là một tay sai chuyên nghiệp. Chúng ta chắc chắn không thể đánh bại vua lợn rừng. Sao được? Người ta đến cứu chúng ta, họ sẽ chớt ngay khi chúng ta đi. Chớt thì chớt, ai bảo họ tự đánh giá cao mình để cứu chúng ta. Đó là mạng của họ. Điền ca ca, anh cũng không nỡ nhìn thấy chúng ta đều chớt đi. Thà chớt 3 người còn hơn chớt 5 người. Điền Chí Vĩ sao có thể chịu được cái nắm tay của Phương Nhu Nhu. Ngay lập tức toàn thân mềm mại. Cuối cùng hắn vẫn bị Phương Nhu Nhu kéo đi. Mà Trương Tiểu Hoa có chút chống đỡ. Pháp sư chữa trị xong chưa? Mau đưa hỏa lực ra thắp lửa. Pháp sư đâu? Người ta chạy rồi. Lý Tiêu nhanh chóng chạy đến sau lưng vua lợn rừng. Nhanh rất tinh anh quái vật răng nanh. Vua lợn rừng kinh nghiệm thêm 2000 nhận được trang bị màu xanh. Cấp độ áo giáp lợn rừng tăng lên, nhận được 5 điểm thuộc tính. Tự do phân phối. Tiêu ca, anh giỏi quá. Chuyện nhỏ, xin lỗi Tiểu Tiêu. Không sao đâu chị, mỗi thất bại là một bài học mà. Mê mơ, sau này em đưa ra quyết định gì chị cũng sẽ không can thiệp. Tiêu ca, em cũng có sai, đừng buồn nữa. Tiếp tục nâng cấp. Cả ba đều lên cấp 10. Tiếp theo nên đến trung tâm thăng tiến để thăng tiến rồi. Các chuyên gia có thể tiến bộ mỗi 10 cấp độ. Để có được một độc cơ ưu. Trung tâm thăng tiến nghề nghiệp Giang Thành, Lý Tiêu ba người đều vô cùng mong chờ thăng cấp. Này, hai người đã lên cấp 10 rồi. Vâng. Dù nghề nghiệp là gì, cấp 10 là có thể nhận miễn phí, lúc nâng cao nhận xong vào phòng nâng cao. Bạn có thể lấy đi thời gian nâng cao, ngăn chặn bị trộm khi nâng cao. Sau đó ba người nhận hàng nâng cao theo thứ tự. Xin hỏi, nếu là hai nghề thì có thể nhận được 2 viên đá nâng cao không? Tất nhiên. Chờ đã, bạn là hai nghề. Nhân viên nhặt lên mẫu đăng ký xem qua. Đúng là viết hai nghề, nhưng là hai nghề sinh hoạt. Nhưng có thể nhận thêm 1 viên đá nâng cao nữa. Cảm ơn, trong phòng. Lý Tiêu bóp chặt hòn đá. Nâng cao, khi sử dụng nâng cao thành công. Bậc thầy đất sét chuyên nghiệp thăng tiến thành công lên bậc thầy đất sét sơ cấp. Các thuộc tính cơ bản của bạn được cải thiện đáng kể. Nhận kỹ năng độc quyền kiểm soát đất sét. Sử dụng sức mạnh tinh thần để điều khiển đất sét trong phạm 100m. Nâng cao của nhiên có thể toàn bộ thuộc tính tăng 10 điểm. Nếu tôi đang nâng cấp một thợ nổ, không phải là tăng thêm 10 nữa sao? Như thế này, điểm thuộc tính và nghề chiến đấu cũng không khác nhau nhiều. Lý Tiêu lập tức lại bóp nát viên thứ 2. Nâng cao khi sử dụng nâng cao thành công. Nghề nghiệp thợ thuốc nổ thành công chuyển chức thành thợ thuốc nổ sơ cấp. Các thuộc tính cơ bản của bạn được cải thiện đáng kể. Có được kỹ năng độc quyền nổ điều khiển từ xa, kiểm soát nổ trong vòng 100m. Quá mạnh. Nghề nghiệp đôi thật tuyệt vời. Lý Tiêu mở bảng thuộc tính để xem tên Lý Tiêu. Chuyên gia đất sét sơ cấp, thợ nổ sơ cấp. Cấp bậc 10, sức mạnh 214, nhanh nhẹn 34, tinh thần 511, thể chất 34, song hồn thể. Tài năng duy nhất đã tự động thích ứng. Có thể kết hợp chất nổ vào mô hình đất sét, chế tạo bom đất sét đặc biệt. Kỹ năng sơ cấp thợ đất sét thành thạo, thợ nổ sơ cấp thành thạo thao tác đất sét cơ sở. Vụ nổ điều khiển từ xa sơ cấp. Nguyên liệu 3 tổ đất sét trắng sơ cấp 999, là bột nổ cấp C32 gói. Vật phẩm pháo nổ nòng nọc loại C210. Tài sản 120.000 đồng, vi xiên. Kỹ năng cấp 10 của thợ thuốc nổ này đỉnh thật. 3 người tiến bộ hoàn thành. Lý Uy Vũ trên vai có thêm một con rối tay dễ thương. Dưới sự kiểm soát của chị ấy, nó giống như thật. Còn Trương Tiểu Hoa lại là vẻ mặt buồn bã. Tại sao cậu lại buồn? Kỹ năng cấp cao không tốt lắm. Kỹ năng nâng cao là gì? Hào quang chậm. Hào quang chậm, như tên cho thấy, nó nằm trong phạm 6 của hào quang. Mọi hành động của quái vật sẽ chậm lại và trở nên chậm chạp. Nó cũng có tác dụng với bản thân và đồng đội. Tôi nên chỉ trích cậu. Không có kỹ năng rác, chỉ có người chơi không biết sử dụng kỹ năng. Bất kỳ kỹ năng nào cũng có công dụng của nó. Vậy tại sao anh lại cười? Tôi thường không cười, trừ khi tôi không nhịn được. Ha ha ha, hào quang chậm. Ha ha ha. Sau cấp 10, Trương Tiểu Hoa chuyển chức thành thánh kỵ sĩ, tìm 2 nghề nghiệp sinh hoạt để nâng cấp cho họ. Một cấp có thể có thu nhập 10.000 đồng, nhưng mục đích chính của cậu ta vẫn là nâng cao trình độ kỹ năng, và Lý Tiêu đã liên tục làm bom 20 ngày rồi. Thông thạo thuốc nổ, độ thành thục hiện tại 1000/1000, kỹ năng nâng cấp thành tối thượng. Thông thạo thuốc nổ, độ thành thục hiện tại 1000/1000, kỹ năng nâng cấp thành tối thượng. Cuối cùng cũng lên tối thượng rồi, bây giờ có thể làm bom nhện đất sét không?
Lát nữa, Lý Tiêu đã chế tạo 10 của bom nhện đất sét. Điều khiển đất sét. Quả nhiên, con nhện đất sét giống như sống lại. Di chuyển theo suy nghĩ của cậu ta, Lý Tiêu đặt tên cho nó là bom nhện đất sét cấp C. Bắt đầu sản xuất toàn lực. 1 tháng trôi qua, Lý Tiêu cả ngày đều ở trong phòng chế tạo bom. Thành thạo kỹ năng, cuối cùng 2 kỹ năng sinh hoạt đã được nâng cấp. Lý Tiêu trực tiếp cho lên kệ 600 viên pháo đấu loại C1. Khách hàng vãn tình mua C1 viên đầu pháo loại xô 600 cái. 1,2 triệu đồng đã vào tài khoản của cửa hàng thủ công mỹ nghệ. Viên quả nhiên là bạo chúa địa phương. Bán bao nhiêu mua bao nhiêu. Lý Uy Vũ lại hưng phấn chạy tới báo tin, chị. Thưởng cho chị 200.000. Sau này không cần vất vả như vậy nữa. Coi như có lương tâm, không uổng công chị nuôi em. Chị ơi, em dự định đi vào vùng hoang dã để nâng cao trình độ kỹ năng, làm quen với chiến đấu cá nhân, chuẩn bị cho học viện chiến đấu. Được rồi, em cứ làm theo ý mình. Nhưng hãy cẩn thận, em biết không? Yên tâm đi. Lý Tiêu đã mua 10 chiếc nhẫn màu xanh tại cửa hàng giao dịch. Tốn 200.000 đồng. Mở thuộc tính bảng điều khiển để xem, sức mạnh 24, nhanh nhẹn 34, tinh thần 51 dấu cộng 200, thể chất 34. Ngày hôm sau, Lý Tiêu đến thành phố xe hơi, mua một chiếc xe địa hình với giá 1 triệu. Lái xe vào hoang dã. Wow, xe đó đẹp quá. Đây là khẩu pháo vạn lý trường thành mới nhất. Con trẻ như vậy đã lái đại pháo trường thành. Chắc chắn là phú nhị đại. Nếu có thể làm bạn gái của anh ấy thì tốt quá. Rời khỏi đồng cỏ buổi sáng, phía tây nam là đồi mưa gió. Bên trong đồi mưa gió có quái vật hoang dã cấp 10 đến 20. Thạch đầu nhân cấp 10 quái vật. Lượng máu 2,5, kỹ năng phản sát thương, xung kích. Trước tiên lấy may thử tay đã, Lý Tiêu giang tay ra, 10 con nhện đất sét rơi xuống đất. Leo về phía con quái vật, điều kỳ lạ là quái vật không chủ động tấn công con nhện đất sét, có lẽ nó chỉ nghĩ chúng là những con bọ bình thường. Đã đến lúc xác minh kết quả của tôi trong thời gian này, nghệ thuật là sự bùng nổ. Kinh nghiệm rớt thạch nhân đã tăng 200. Nếu không ai có kinh nghiệm, có lẽ tôi có thể lên 1 hoặc 2 cấp trước khi kiểm tra. Lý Tiêu một đường rớt ngay, vô tình trời đã tối rồi. Nhưng cũng mới lên 1 bậc, thảo nào các chuyên gia khác nâng cấp chậm như vậy. Tôi có kinh nghiệm một mình, thêm rớt ngay mà cũng khó như vậy. Đột nhiên trên mặt đất xuất hiện một bóng đen, từ trong bóng tối chậm rãi hiện ra một người phụ nữ. Lý Tiêu lập tức cảnh giác. Xung quanh những con nhện đất sét đã được sắp xếp từ lâu, từ từ di chuyển qua, trạng thái bao vây. Cô là ai? Anh có thể giúp tôi không? Xin lỗi, tôi chỉ là người mới cấp 10, không thể giúp cô. Người mới cấp 10? Làm sao có thể xuất hiện ở ngọn đồi mưa gió này? Tự giới thiệu đi. Tên tôi là Chu Diệu Diệu, là sinh viên của học viện chiến đấu. Anh thật sự không muốn giúp đỡ sao? Xin thứ lỗi cho tài hèn sức mọn, tôi có thể trả thù lao. Cho dù cô cho ta ngôi sao trên trời cũng không giúp được. Nếu như nói tôi nguyện ý đưa ra một quyển truyền thuyết. Nói về kỹ năng cấp độ thì sao? Tôi thừa nhận vừa rồi hơi lớn tiếng. Cô có thể nói lại lần nữa không? Một cuốn sách kỹ năng cấp huyền thoại. Chu Diệu Diệu trực tiếp lấy ra một quyển sách kỹ năng, ném vào tay Lý Tiêu. Kỹ năng thư, phi yến thân pháp. Yêu cầu học tập, không. Thuộc tính truyền thuyết, 1. Không giới hạn nghề nghiệp. Thuộc tính nhanh nhẹn tăng vĩnh viễn 100. FM thật sự là sách kỹ năng cấp độ huyền thoại. Lý Tiêu trực tiếp chọn dùng hết sách kỹ năng. Bạn học được một kỹ năng mới. Hiệu ứng kỹ năng thụ động nhẹ nhàng và linh hoạt. Thanh lịch như chim yến, nhanh như gió. Thuộc tính nhanh nhẹn cơ bản của từ như linh tăng vĩnh về. Anh vậy mà lại trực tiếp học rồi. Sau tất cả, giá trị của thứ này là vô cùng lớn. Đưa đi bản đấu giá sẽ là giá cao ngất trời. Không bằng đổi thành tiền, có thể đổi thêm trang bị hoặc các kỹ năng cần thiết. Không được sao? Tất nhiên rồi. Bây giờ anh có thể giúp tôi rồi chứ? Không biết tôi có thể làm gì cho cô? Rất đơn giản, anh cứ tùy cơ ứng biến là được. Kết quả 1 giây sau cô ta lại hóa thành một đạo hắc ý, hợp nhất với cái bóng của Lý Tiêu. Một lát sau, theo sau một tiếng vó ngựa vang lên.